Chào mừng quý anh chị quay trở lại với kênh của Citizen Pathway. Và trong video này Trúc sẽ chia sẻ về chủ đề tại sao nên chọn một đơn vị thẩm định dự án EP5 độc lập. Thứ nhất là chúng ta phân tích là có bao nhiêu đơn vị sẽ tham gia vào quá trình đầu tư EP5 của anh chị. Và thứ hai là chúng ta sẽ phân tích yếu tố tại sao nên chọn một đơn vị thẩm định dự án EP5 độc lập nha các anh chị. Yếu tố đầu tiên, chúng ta sẽ có 4 đơn vị có thể tham gia và chịu trách nhiệm trong quá trình đầu tư EP5 của anh chị. Đơn vị đầu tiên là hãng luật di trú. Thì chúng ta cần có một luật sư di trú đứng đơn trên hồ sơ của anh chị để đại diện anh chị làm việc với Sở Di trú và Nhập tịch Hoa Kỳ. Thì đây là luật sư di trú hoặc là hãng luật anh chị làm việc cùng. Đơn vị thứ hai đó chính là đơn vị tư vấn, có thể là Citizen Pathway hoặc đơn vị tư vấn di trú nào mà anh chị lựa chọn. Thì vai trò của đơn vị tư vấn di trú này sẽ giúp anh chị thẩm định dự án, chứng minh nguồn tiền, giúp anh chị chuyển tiền và giúp anh chị theo dõi cái bộ hồ sơ và đại diện các anh chị làm việc với các đơn vị liên quan trong xuyên suốt cái quá trình đầu tư EP5 của anh chị. Đơn vị thứ ba đó chính là trung tâm vùng, là đơn vị được cấp phép của Sở Di trú để quản lý quỹ đầu tư EP5 của anh chị. Đơn vị này sẽ có trách nhiệm là đại diện các nhà đầu tư EP5 để làm việc với chủ đầu tư hoặc là cập nhật cái thông tin về dự án đến cho các anh chị một cách thường xuyên và chịu trách nhiệm với Sở Di trú về cái việc theo dõi phát triển dự án và bảo vệ các nhà đầu tư khi có những cái trường hợp, những cái rủi ro xảy ra. Và đơn vị thứ tư là chịu trách nhiệm trực tiếp cho khoản tiền đầu tư của anh chị, đó chính là chủ đầu tư, là đơn vị phát triển dự án và nhận cái nguồn vốn EP5 của anh chị để phát triển. Các anh chị có nhiều sự lựa chọn. Chúng ta có thể đầu tư thông qua một trung tâm vùng độc lập hoặc có thể đầu tư thông qua một trung tâm vùng thuộc sở hữu của một chủ đầu tư. Thì mỗi hình thức đều có ưu và nhược điểm riêng. Tuy nhiên chúng ta cần lựa chọn dự án rất là kỹ càng, bởi vì dự án là yếu tố tiên quyết cho sự thành công của hồ sơ EP5, bao gồm thành công về thẻ xanh 2 năm, thẻ xanh vĩnh viễn và đặc biệt là về khoản tiền đầu tư 800.000 đô được hoàn lại. Có nhiều khách hàng hỏi chúng tôi rằng tại sao anh chị nên chọn một đơn vị tư vấn như Citizen Pathway để giúp anh chị thẩm định một dự án EP5 độc lập, thay vì các anh chị đầu tư thẳng cùng với trung tâm vùng hoặc đầu tư thẳng cùng với một chủ đầu tư. Thì thưa quý anh chị, đây là một câu hỏi rất là hay và chúng tôi thường chia sẻ với các anh chị rằng với kinh nghiệm hơn 10 năm trong lĩnh vực tư vấn đầu tư EP5 thì chúng tôi đã có cơ hội đồng hành cùng với rất nhiều dự án EP5 và đồng hành cùng với hàng trăm nhà đầu tư EP5 thành công. Thì chúng tôi hiểu rằng làm thế nào để thẩm định một cái dự án EP5 độc lập và đại diện cho các nhà đầu tư để làm việc với các dự án, chọn lọc ra một cái dự án tốt nhất. Và thường chúng tôi sẽ có một cái biên bản thẩm định dự án EP5 để gửi cho các anh chị. Và với biên bản thẩm định này anh chị sẽ đọc và có thể hiểu rằng những cái ưu nhược điểm của một cái dự án trước khi ra quyết định đầu tư. Bởi vì với cái quy trình thẩm định dự án EP5 chúng tôi đã đặt ra rất nhiều câu hỏi về yêu cầu rất nhiều những cái giấy tờ hồ sơ của dự án để chứng minh khả năng hoàn tiền, khả năng đạt được thẻ xanh vĩnh viễn của một cái dự án. Thì rất nhiều câu hỏi được đặt ra, ví dụ như là kinh nghiệm của chủ đầu tư trong việc phát triển những cái dự án tương tự, hay là cấu trúc vốn của một cái dự án này là gì, liệu chủ đầu tư đã bỏ tiền thực sự ra để phát triển dự án hay chưa, cái khoản vốn của nhà đầu tư EP5 có thực sự là cần thiết hay gọi là đóng vai trò thiết yếu trong một cái dự án, hay là nếu dự án này không có vốn EP5 nó có thể thành công hay không, hay là báo cáo tài chính của chủ đầu tư hoặc là đơn vị đứng ra cam kết cho những cái đảm bảo về đảm bảo hoàn tiền nếu không được chấp thuận I526E, hay là đảm bảo hoàn tất xây dựng. Chúng tôi đến tận nơi để khảo sát những cái dự án để đảm bảo mang lại những cái thông tin, những cái hình ảnh chính xác nhất cho các nhà đầu tư. Chúng tôi cập nhật định kỳ cho các nhà đầu tư hàng quý và hàng tháng và có báo cáo kiểm toán cuối mỗi năm để giúp nhà đầu tư có một cái bức tranh rõ ràng và được cập nhật thường xuyên. Như vậy, vai trò của một đơn vị thẩm định dự án EP5 độc lập như Citizen Pathway, chúng tôi tin rằng chúng tôi ở đây để bảo vệ quyền lợi cho các nhà đầu tư EP5, không hề có xung đột quyền lợi, và ở đây để mà đồng hành cùng với các nhà đầu tư EP5 ở Việt Nam trong một hành trình 5-10 năm và giúp cho các nhà đầu tư EP5 Việt Nam thành công trong chương trình. Bởi vậy, nếu các anh chị đang quan tâm tới một cái dự án EP5 và mong muốn có được sự hỗ trợ đồng hành để mà thẩm định một cái dự án anh chị đang quan tâm, anh chị có thể liên hệ với Citizen Pathway thì chúng tôi sẽ có thể có được một cái báo cáo thẩm định sau khi xem xét và thẩm định dự án để giúp anh chị có được nhiều thông tin hơn trước khi ra quyết định đầu tư.